bọn bọn Rion á, bọn ok Rion mạnh nhưng mà nó mạnh thật mà. Mạnh thật mà, địt mẹ mày gì à? Ngài, địt mẹ mày ngài thống nhất canh chát, địt mẹ bằng một con cá sấu. Nhưng bây giờ thì ngài thống nhất canh chát bằng rất nhiều pha chết ngủ à. Nhưng mà thì ngài đánh cá sấu vẫn quỷ. Ngài Ngài ban đánh phước quỷ quá đấy, rồi. thật ra là Ngài ngài ban phước rồi. ngài bảo là địt mẹ chẳng qua meta, nhớ cho tao đánh cá sấu nhiều thôi. Chứ địt mẹ tầm này nhá. Brion nhá, địt mẹ mà tuyển được thằng kia vào, xong rồi địt mẹ mình ngài mà được cầm cá sấu liên tục ấy. Là địt mẹ ngài địt hết vào mồm bọn nó ngay. Đúng bây giờ ham bắc đánh được và ham bắc đánh cháy vãi lồn. Cháy mà địt mẹ mà kiểu ngài ấy, địt mẹ chỉ việc tập trung farm thôi, hiểu không? Lên đồ thôi là địt Nhưng mẹ mà mày ngài gánh. nhờ ông ạ, để quả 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 ngài ban phước thế nào đi nữa thì ngài cũng đéo thể ban phước được cho thằng thằng Bolu đâu. Bolu kiểu đéo thì đến một thời điểm nó phế thôi. Địt mẹ thằng lồn đấy nó hay bóp giá tim vãi lồn. Bolu trong một thời điểm trước cái đợt tầm 2022 2023 ấy, tôi xem Bolu nó đánh con Blitz ghê vãi đái ra, đánh danh ấy, đánh cũng được, đánh cũng ghê. Bây giờ thì tôi đéo thể nó đánh ghê nữa rồi, trông đần lắm. Cứ Thế đánh là quỷ. team năm nay tôi nghĩ là khả năng cạnh tranh là Genji thì không nói này, Genji Han con này, team top 3 nó chắc chắn nó sẽ phải là DK mạnh vãi luôn. Tôi cảm thấy là đi cây bắt đầu đi mẹ mày được một mùa quay trở lại, kiểu cảm giác đi mẹ mày mấy bọn đi cây đánh bể tướng rộng quá ấy. Xong rồi toàn bị ăn khắc chế. Nhưng mà bây giờ quả DK bây giờ được một cái là tất cả các vị trí nó đều là bét, nó đều rất ổn đúng không? Sigu tài năng trẻ nhá, nó không bị ngợp, nó không quá ngợp gì mà nó đánh với kèo với rớt. Thằng Lucid bây giờ nói thật là rừng Hàn Quốc Lucid VK Legend là bá nhất rồi. Thằng Bin lại đậu lồn với cả anh cái gì anh gì ta, anh gì bên Là cái thằng gì AD nhỉ? không, thằng gì bên T1 á, thằng đi rừng á, Honor. Honor. Thì bây giờ nhá, thằng Lucid với cả thằng Legend trên cơ hoàn toàn. Hai thằng bây giờ kiểu đậu với cái đánh có khi đéo ăn thua. Mid thì đây Maker thì nó vẫn là thằng tiệm cận với Faker nhất rồi, người duy nhất có khả năng gần như là chạm với cái lens nam cũng chỉ tạch đúng một cái thôi là có lens nam. Bero thì tôi nói thật, Carrier có mạnh thế nào nếu bằng thằng Bero được, Bero côn ác lắm. Thằng Barrow thì từ cái địt mẹ mùa nó vô địch ấy. Nó vô địch từ cái mùa đầu tiên. Mình cái mic check của nó thôi nghe thôi địt mẹ thấy khoai. Mùa đầu tiên vô địch cả 2020 là đánh với cũng là DK đúng không? DK mùa đấy Winshop đấy đi thắng quả 3-0 dòng dã luôn. Bảo 2022 là thì thế rồi mà trêu là địt mẹ thì toàn bộ địt mẹ với thằng đồng đội đều bú địt mẹ bú cúp của Biro phát. Nhưng mà thật sự là cái quyết định ngu nhất đấy là bốc quả Benji với Bumandu về. Bốc hai quả về làm ban huấn luyện, trông đéo tác dụng cả. Địt mẹ mà cuối cùng vẫn phải địt mẹ tự côn. Nói thật là đây là ban pick thì hai cái bố đấy ngày xưa cũng sáng thế nào sáng bây giờ chịu rồi, bây giờ chả lão chả tí gì nữa. Tôi giờ tôi đang thích nhất là quả DNK của này thôi. Mẹ tôi vẫn mơ về địt mẹ mày quả giấc mơ. Địt mẹ mày Faker làm thêm quả một cúp nữa, địt mẹ. Xong rồi nghỉ sự nghiệp đi. Ta thấy địt mẹ mày T1 nó bào. Địt bào quá bào. Cái gì nhỉ? Team của ngày Biosic bây giờ nó đang là Quang Đông Brick nhiều DNK Brick chứ đúng không? Đấy, quay quả DNK Brick hiện tại là tôi đánh ra cửa sáng. DN Brick chứ nhỉ? DN Brick là cửa sáng. Có mặt trong top 6 cùng với cả T1 sáng nhất. Còn này bây giờ nó có Dudu đánh thì vẫn cháy thì nào. Dudu Berserker là thằng trước đánh ở giải Mỹ đúng không? Có Berserker.
Ờ, hình như là thằng đấy có mấy series địt mẹ mày đi cày thách đấu hạt rồi. À cái thằng Berserker này là đúng rồi, thằng Berserker này Ờ, ngày trước là bắn cho cái team cái gì ở bên Mỹ nhỉ, cái team vô địch ở bên Mỹ, quên mẹ tên mà FBI hay cái đéo gì đấy. đấy. Đấy cái team đấy đúng rồi. Thằng Lai thì là thằng trước đánh cho ấy đúng không, thằng Lai đúng không? Lai. Này không nhớ, này không nhớ thật sự, này không nhớ. Ơ, Này thằng đánh Lai, không sáng, này không sáng. thằng Lai nó không sáng lắm. Còn với cả được thêm quả Bulldog đấy, quả Bulldog quả gánh team chính rồi. Quả Bulldog với quả Biosic không làm được cái gì thì cả boss khó luôn. Faster. Mùa này thì LCK sáng một đội nữa đấy là KT có khả năng vào top 6. KT bây giờ hình như là còn mỗi Kurt là BDD với cả thằng nào ta? Nào ta? KT là còn Kurt này, đông đùi đùi này không sáng nữa rồi. Để chịu. Đồi ấy địt mẹ mày lên thua. Nhìn quả đéo có đam với quả quay thì là cút rồi. Này còn bên trên là vẫn là anh hoàn hảo nữa chứ. Anh hoàn hảo để chán đéo tả được. Trông Go, go. trông địt mẹ mày mấy em trông địt tán vãi rồi. Nhưng được quả dừng cớt này cũng team color T1 này, được thêm quả BDD team color phế vật này, đốc đam là team color cũng phải luôn. Thấy đéo tí gì sáng luôn. Rồi không sáng nữa rồi, tối quá. Địt mẹ mày tối hẳn luôn đấy chứ. Nó đường chính hiệu luôn đấy chứ. À cái thằng Lai là chơi cho đội Gine. Gine đúng rồi. Gine địt đéo có tí địt mẹ mày cửa sáng rồi luôn. Gine ngày xưa mà đúng không? Gine là từ cái thời từ thời địt mẹ mày 2020 địt mẹ 2019 này. Không, cái thời Gine này là hình như là đúng không nhở? Một ngày trước ấy có một cái team Gine mà từ cái thời của Faker ấy. Từ thời Faker lâu lắm rồi. Nó là CJ Entered này, gì nữa nhở? Gine Stewart đây là Gine cái đéo gì ấy. Xong rồi nó đổi. Cái thằng Lai này là gần nhất là nó đánh cho ấy mà. Gần nhất là nó đánh cho đội nào ta? Đây gần nhất là nó đánh cho Quang Đông Brick là team cũ đúng rồi. Bảo sao nhìn quen ạ, Fun Blood League bạn ạ. Bây giờ ngày trước nó đánh cho Hangolai đúng rồi, tôi nhớ là thời ngày trước là đánh cho Hangolai. Thế thì nó đánh từ thời bắt đầu được đôn lên chính thì đánh cho Hangolai. Là cái thật đầu tiên là nó đánh cho Di chú Genji chứ, Genji xong rồi qua KT xong rồi qua Hangolai. Thời nổi nhất của nó là bên thời lúc mà sang Hangolai thì là cái thời mà địch bọn nó phải nói thật là bọn này nó đéo có cái gì cả, Hangolai không có gì trong tay. Thì Hangolai được đấy đi cái đợt ngày xưa ấy. Lót đường mà. Địt mẹ mày đúng kiểu địt mẹ một team địt mẹ hạng 3 lót đường. Tôi thấy thật là Hangolai ngày xưa phải là Rock không nhỉ? Phải là Cool Tiger đúng không? Đâu nhỉ? T1 là từ SKT này, Genji là từ Samsung này, KT Roster thì nó là từ Rock Tiger cái gì Cool Tiger đúng không? Không phải. KT ngày xưa là từ team gì ta? Đâu KT thì như là KT là từ lâu rồi. Còn lại là Hangolai là từ bọn Cool Tiger, không có tôi nhầm. Đúng rồi, Rock Tiger. Rock là bắt đầu mới thành lập. Là ngày trước Rock Tiger cũng mạnh nha. Ngày trước cũng có mấy quả kiểu Kubo luôn nhỉ, hay là thằng đéo gì. Ngày trước Rock Tiger ngày xưa cũng một trận kinh điển đấy, chưa kinh điển với T1 mà. Cái thằng ngày xưa địt mẹ tôi nhớ của Rock ấy là thằng Khan. Khan. Nhưng sau Khan cũng qua
sau khan qua gì địt đâu ấy. con mẹ mày, nó đánh mấy con địt mẹ mày tanh cơ trí vãi lồn lên, đánh mê. Mình nhìn nó đánh mê vãi lồn luôn. Xong rồi bắt đầu hồi ấy địt mẹ mày tôi tập chơi địt mẹ mày con chó gát đi top mà. Ngày trước thì tôi cũng chim ưng quả này hơn. Let's go. Đúng rồi. Thế mà không nhớ ra quả đậu lồn xuất phát từ Rock Tiger còn gì nữa. Một mùa ở Rock Tiger sáng qua T1 mà đúng không? À, Đậu lồn 2016 đấy, chả là thời vãi lồn xong rồi qua T1 2017. Đánh cùng với ngày Kala đúng không? Tôi nhớ rồi, tôi nhớ quả ngày xưa cặp đôi sáng vãi đái rồi. Smep Kuro Bray Gojina. Come on now. Quả Smep được con gì còn phá đảo thứ đảo. Kuro cứ Katadin thôi. Quả bên dưới thì Asia với cả gì ta? Mid Fortune bán hành cho T1 này. Got good news and bad news. Good news first. Sau rồi Guardian garrison nhưng mà knows where Yennefer went. tôi vẫn thích địt mẹ mày cái quả cặp ba gốc. Địt con mẹ mày trong hàng đánh như địt mẹ mày Trời sinh gặp à? Griffin's abandoned its lair. Gotta đúng make a kiểu lure địt mẹ instead of mày trap. lưỡng long nhất thể. How's that địt going? sợ vãi lồn rồi. Hàng lồn ấy địt mẹ đánh như kiểu địt mẹ dùng chung một bộ lão ấy. Địt quỷ vãi lồn. Quả bot bây giờ mà để mà ăn được vàng thuốc ngày xưa thì chắc khó tìm đấy nhỉ. More like Khó. stench. City boy. Đến người ta Rotting meat. Dạ, You are đến pissed cái thằng and it Guma với cả smells địt like mẹ countryside. Kevia Cũng không thể ngang được, không thể ngang đúng cơ được. đéo ngang cơ được. You spent Thì half liệu the bang next ấy day giúp- bathing, Mình không nói về cái phần scrubbing kỹ năng nhá, tại vì How bọn can I trẻ bây forget? giờ nó phải xử lý cái You ever khác gonna rồi, stop đúng bringing không? that up? Nhưng mà cái thời điểm đấy bọn nó đánh như Learn thế some tư duy thì things. nó cao cái It's a hạng. male Bây giờ had its nest in the bây giờ Volpine đánh woods. The động tí là con vợ Nilfgaardians burned Keria the lăn ra woods khóc. down, killed its mate, smashed Địt their mẹ eggs. đánh như ngày xưa Thought nhá, they'd địt fixed mẹ things. riêng whoop It's mà địt always mẹ the bắt same. cái con Instead con of gì nhỉ? sending for a Cái con professional, là con they nhạc try to chuông do con it lồn thì nhỉ? themselves, Bạt. and they end up making địt matters mẹ bắt con worse. mặt ra thì địt mẹ bên kia chỉ có khóc thôi. If Địt mẹ đúng everything's khóc ready, thôi, say địt the mẹ word, ngồi and khóc we'll get luôn. to work. Quả bang này cứ có cái con nồn The Wick, I'm ready. con chuột. No point in waiting. Let's Tôi find a nhớ good spot to bang ambush này con it. chuột vậy Picked luôn. one out Đánh already, chuột xong other side of the tôi stream. thích cái thời There's đầu tiên fields lúc and địt a mẹ grove. bang Plenty là bang of được room mời and về. far enough địt so mẹ no lão ấy one đánh can con get in our way. địt mẹ Good. April các Me lồn gì there. cái quy định hướng đâu, địt mẹ cái quy theo mục tiêu đó. Bắn Dạ. như kiểu địt mẹ đéo cần định hướng ý, sợ vãi luôn. Ông đừng quên Việt Nam cũng đã từng có một người pentakill với con Ezreal trong Thì một giải. đấy thích địt mẹ mấy lão nhìn đánh April hay vãi luôn. Nếu mà tính nhá, ở Việt Nam mình người có thể để ngang trình Faker duy nhất chỉ có anh Navy thôi, người solo kill Faker trong một giải solo đấy, Ê, hợp lý. chất vãi luôn này. địt mẹ mày tính toán nhá, hack não của Faker luôn ý. Đã Faker luôn này. Thời điểm đấy thôi, thời điểm lúc 2017 Việt Nam bay cao vút trời, đá vào mồm con lợn Fnatic 2 phát. 2018 có phong vũ Buffalo, 2019 cũng có răng Renderation chứ đâu, 2019 mới nào năm phong vũ, 2018 là răng Renderation, 2020 như có Loki, à đâu không, 2019 là có Loki luôn, 2020 2021 chả có mẹ gì. Đánh hài nhất là mấy gặp đi chạy về gì à, cái gì à, gặp mấy con vợ di chu địt mẹ đánh địt đúng chiều fan nữa. Quả phong vũ đi đá đá cho quả nhà vô địch Jiu 2 phát bùm, vãi lộn này. Hài vãi lồn. Địt con mẹ mày lúc đấy thằng lồn lộc địt mẹ mày múa trên top ác thật. Để mà tự nhiên đi dái trời làm chi, dái trời làm chi, mình dái trời thì căng căng ha, thì căng ban mẹ mình global luôn ha. Ngu quá. Chứ thằng ấy địt ở lại là bây giờ có suất địt mẹ đánh chính rồi. Đi đợt 2023 cũng bảo là bắt đầu xem xét ân xá, thì bắt đầu bố làm luôn quả miên mắc, ôi giời ơi, xong rồi vừa đi trùng về, úi giời ơi. Mới bảo địt mẹ địt mẹ thì địt mẹ mày ba thằng anh rồi ba thằng em địt cổ vãi.
Đâu đi con đường tuyển thủ của ba thằng ạ, ba anh em trong nhà, một thằng Minat, Hoàng Chín Suối, Cúc Vĩnh Viễn, quả Global Ban, Zerot dế lửa, cũng Ban Vĩnh Viễn. Quả anh cao nhất thì là ngày xưa hình như cũng cày thuê đéo nào ấy, cũng chơi với thầy giáo ba, cũng lốt. Đi đêm là cút. chơi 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 với thầy giáo ba nhiều, cứ ba anh em chơi thầy giáo ba cút hết cả ba thằng. Perfect for an ambush. Xong rồi còn địa một này, địa một các thứ điên cây này, team của thầy giáo ba, ôi 32 tài luôn. Đi mẹ cái thằng địa một đi mẹ đánh mít triển vọng vãi lồn ra, đéo hiểu sao. Cái ngày lúc cô đánh ở gam thì tôi địa một sẵn sàng nhất bản đồ. Địt mẹ cái tầm nhá, đúng kiểu là địt mẹ mày tự làm tự ăn, bố mày tự đéo cần ai mớm. Tự làm tự ăn. Thằng đấy là biết triển vọng đất sau cái thời Optimus xoáy hụt nhiều quá, chủ địa là sáng nhất thôi. Đây nhá, cái thằng Optimus nhá, còn phải đi bón, ít ra mớm phải đi mẹ mớm 2-3 thìa cơ. Tôi bảo trước cái thời là qua Buba ấy, lúc đó đánh cho Sài Gòn Fantastic Five ấy, em làm đấy. Ui, điên nó quan con vợ toàn tự làm tự ăn thôi, con vợ đánh game đấy. Đi đéo ở sau về Buba phát thôi, cái nhau này nọ, nhưng mà ra thế giới cướp được quả Ben hay đúng không? Cướp quả Ben hay, địt mẹ mày cướp quả Ben nhớ địt mẹ mày giờ thế giới còn nhắc là địt cơn nữa khủng quá. Anh Long không Ben cay đi lâu quay đứng lâu quay luôn nếu còn đường. Cái quả đấy từ 2017 đúng không? 2017 xong rồi vừa rồi 2024 đá cái giải của bọn Refund ấy, Missy Cup. Anh Long vẫn không có Ben. Trốn vậy. Xách và anh Long vẫn không có Ben bên Refund Ben liên tục nên anh Long vẫn không có Ben quả nào. Thằng cái Ben mạnh nhất lịch sử. Đi mẹ cướp nếu có Ben gì là cả hải ấy rồi như thể nhưng mà nó quả đấy cũng điên thôi, quả đấy rõ ràng là bắn quá một nhá. Con vợ Optimus R con mẹ nó phát chết luôn. Mà địt mẹ đủ đam để địt mẹ giết được thằng đồn kia cơ, địt mẹ buồn cười. Cái quả đi tôi bảo 1/3 cây máu đi mà con giờ con Cassidy bục phát vào cái đấy còn đắp phát nữa rồi thì đắp phát sao địt mẹ bảo sao địt mẹ về mất Ben là đúng rồi. Địt mẹ đang bắn địt lực vãi rồi, đang cong lồn lên bắn. Còn Latic năm đấy cũng sáng mà kiểu Soat này người lành. Latic có thằng đồn gì cầm gát đi rừng, địt mẹ đúng rồi, đi rừng hay vãi rồi. Tôi nhìn thấy quả Soat có con bài mà cầm cờ bám liên tục của con đấy là con bao cay. Cái trận lồn nào xem là cũng thấy con vợ cầm bao cay trên top rồi. Mà địt mẹ mà con vợ ấy lên đồ địt mẹ hài vãi rồi. Nhưng mà Mao Cai mạnh nhất lịch sử thì có thể là anh Marvin thôi. Đi mẹ chưa ai vượt qua được. Thì quả bật quả ulti lên cản con mẹ đàn lính T1 lại vô địch, T1 lại bật kèo ạ. Đấy là một trong những người mạnh nhất lịch sử. Người thứ hai là combo 18 nút ca thớt của anh Levi. Địt mẹ buồn cười ấy. Combo 18 nút 16 chứ, quả Levi rõ ràng là Gam chắc chắn cút rồi. Bây giờ mà team top sport thắng Gam là chắc chắn là 1/3 thần tranh cút với nhau. Thì anh Levi làm cho quả giờ phát bốc hơi, anh dắt cái lớp 2 thằng cút về cùng nhau luôn, thôi sân bay luôn. Nhưng là kiểu Gam cứ ở chân tường đá một phát kiểu gì đá được thằng trong top. Ngày trước là đá được Platic ra, rồi đá được cái Sport, rồi đá được Liquid. Đá nhiều phết đấy. Đá nhiều. Đá đến nỗi mà sau rồi đá LSI thua con mẹ cả một team quay cạc luôn, còn đá khỏe. Thua Rainbow Seven.
Thôi, năm nay kỳ vọng nhất là năm nay là tôi năm nay không kỳ vọng được vào T1 nữa rồi. Hay là chỉ kỳ vọng vào con vợ TK, con vợ Kenty đá rất là thằng này. Biết là bây giờ cậu lên EQ cậu không đánh lên tôi chả. Con vợ thì chính ra con vợ thắng cả smep luôn. Not bad. Not bad. Bắn con review thấy vậy Though thôi. you could stand to improve some things. Đéo hiểu thế nào mà thua. Man spends his whole life learning. Not a witcher, unless he doesn't want to live. Vợ 2k7. But more on that later. Take the griffins, head to the black ones. I'll ready our horses. Meet me at the inn. Năm nay các cháu đều được hay. Có một cái cháu Udo là chứng tỏ độ ngu của mình. Đúng một thằng bỏ tiền ra để được đánh cho team. Chung đần vãi luôn đấy. 202. Ngày xưa đánh con Mr. Buff cũng gọi là tài năng sau là như cả. Quá đủ rồi. Biến cây phí yếu. À đâu, biên cây cũng sáng ấy nhở, biên cây team trông cũng đẹp này. Trong in Diam là nó to sáng. Thôi nghỉ ông ơi. Move it. Nhưng mà địt mẹ mày T1 tôi vẫn thích quả địt mẹ người là thằng gì à? Là thằng 2019 cái thằng Clip ý, Clip đi rừng ý. Đúng Clip đi. Mẹ Clip đi rừng. Hay vãi lồn. Place of power. Nếu mà tính không nói đến anh già nhá. Go, go. Đúng một thằng thứ nhất rồi. Đấy là con vợ Bengi. Bengi hay. Con vợ Bengi. Ngày trước tôi cũng thích cả Teddy nữa, nhưng mà Teddy sau rồi thì thực ra thì rớt đi cũng chả tiếc. Nếu mà tính ngày xưa rớt đi thì rớt đi chả tiếc. Nhưng mà tôi nghĩ ấy, đôn nó lên rồi để bán hiểu không? Thì địt mẹ từ lúc mà anh em mình đã bảo vô địch một cúp xong nhá, địt mẹ trong fandom ấy tôi đã nhắn bảo nó là tầm này vô địch rồi chắc lại bán rồi. Tại vì địt mẹ cái lò nhà T1 ấy lúc đồn nó bán tưởng trẻ để lấy ấy hết. Nhưng mà cái này phải bán cặc đâu vì sẽ nó là gần hết nó là không gia hạn hợp đồng luôn. Đấy thế bảo nhưng mà địt mẹ thà nhá, thà địt mẹ cái con mẹ tuyển thủ đi đúng không? Như là như này nhá, như là như lò T1 nhá, mẹ pilot nhá, đánh mấy mùa xong địt mẹ mày về đôn huấn luyện phát bán luôn đúng không? Ngày trước cả con vợ Closer ấy. Con vợ Closer lần mà đến Faker lên ngồi dưới dự bị cho nó đánh ấy. Thì con vợ đấy bây giờ nó qua bên team của ngài OK Pro ấy, bên của ngài Morgan ấy. Con vợ được xong đánh cháy mà. Đấy, thế bảo là tức là mình nghĩ là như ngày xưa ấy là đi mẹ cứ thay mấy thằng đánh hay ấy là chỉ để đi mẹ đôn đội hình để có bán thôi hiểu không? Bán được giá. Teddy cũng thế, đi mẹ Teddy vô địch được mùa phát bán con mẹ luôn. Teddy 2019 là chả ấy là Teddy 2019 là chả đánh cùng Clip à, cũng chẳng hay phải luôn này. Epop cái quả cặp bot như vậy chả là Epop Teddy. Cớt chứ đâu. 2019 nó phải là cớt chứ đúng không? Guess you've dropped your good uncle act. Cớt hay không? Cờ đâu khăn đi top này. Ăn đi top để cái limit để. Đúng rồi, Clip đi rừng. Teddy AD là Wouldn't ever be in your stead. Clip đi rừng mà. Đi rừng mà. Thời điểm đấy Clip cầm con đi xin hay vãi luôn. Thời điểm đấy Clip cầm đi xin hay gánh mít vãi lồn, toàn gánh tịch.
But you would not Cái have tầm mà địt killed the mẹ griffin. mày nó mò được từ bãi chim, nó tốc biến qua đá con mẹ về cho Faker. We are not done. Địt con It's mẹ mày yours. tốc mà, địt Let's mẹ go. mày mít bạn I would not điên, want you to mít say bạn điên, cứ lấy địt inadequately mẹ mày compensated. dừng bên kia hồi công ty à, địt mẹ đã bình ra. Nhưng mà bây giờ thằng clip nó còn đánh nữa, nghỉ rồi đúng không? Nghỉ rồi. Tôi đợt đấy tôi chỉ thích thằng Cớt thôi. Cớt bây giờ nó đánh cho KT ấy. Tôi thích thằng Cớt. Đi từ rừng hay. Sáng mà. Thằng cấp sáng. Địt mẹ có cái đợt 2017 cái thằng Blank ấy. Blank. Không, Blank là cũng cũ rồi. Cũ nhưng mà nó đéo kháng lắm. Thay Blank Binớt địt mẹ liên tục. Cứ địt mẹ vài trận thì thấy Blank, địt mẹ vài trận thì thấy Binớt vào, địt sợ. Không. Cái thời đấy là thời Blank ấy là cùng thời với Benji. Là cứ vài trận là thay Benji vào, vài trận thay ấy vào, còn thằng Binớt đó 2017 mới vào cơ mà. 2017. Là 2017. Thì anh chung kết thế giới là của cái vòng đấu ngoài này. Là thua con mẹ mày KT Roster 3-0 đấy, là cái trận thua KT Roster 3-0 luôn đấy, thì mẹ cúp luôn đấy. Mất giải, mất hết giải mà năm nay còn được cúp là thằng con mẹ tay luôn. Thế bảo là địt mẹ mày thời đại, địt mẹ mày nhục nhã nhất. Còn 2016 thì 20 đúng rồi, cái thời của Blank Benji là 2016. Là cái quả mà Blank cứ đánh vài trận mà chốc là bắt đầu thay vứt quả Benji vào, đang thua 2-0 bắt giật con mẹ thành 3-2 luôn. Đấy, quả Benji quả của Blank thì thôi. Sau này thì mang con mẹ cặp đôi Huni với cả cặp Bilat về đây. Nên là cúc, còn đấy là thua Long Du là đi RX bây giờ đấy. Thua nào là thua mẹ KT này, thua cả 2017 là cút con mẹ khỏi giải luôn. Đây rồi. Đây là cái quả đội hình quỷ là Marin, Benji, Faker, Easyhoon. Lúc đấy Faker với Easyhoon thì là đổi vị trí với nhau ấy. Đâu, cái quả mùa đấy là quả mùa mà Faker đéo nó đánh chính. Đéo được đánh chính, nhưng mà địt mẹ thời đấy là thời đầu tiên mà địt mẹ mày T1, địt mẹ mày vững bước, địt mẹ toàn thấy địt đấm vào địch cơ. 2022 cái quả đấy như quả 2015 mà đúng không? 2015 đấy. Là cái quả 2015 ấy. Ai tôi bảo thì tôi nhớ mà, nó là quả Lazin Squad, đúng rồi, Lazin Squad, không phải là Zinian là sau này là team gì rồi ấy. Là địt mẹ mày T1 cháy nhất, địt mẹ T1 cả giải trong cả giải ngoài, địt mẹ đấm hết, đéo thằng lồn nào đéo đấm được. Đây quả đấy lúc đấy là ba quả đấy là Easyhoon đánh Nadia tín vãi luôn rồi. Đấy. Địt mẹ quả đấy nó có cả skin là Asia luôn đấy. Jennifer's in Vizima. Có đúng một cái mùa 2012 là mùa đầu tiên Faker debut ấy, là mùa căng nhất. Một cái đấy là Faker múa quả dẹt What that đấy đúng không? What that? Patriots drinking their seventh round for tomorrow. 12 là chấm dứt sự nghiệp của địt mẹ một thằng gì à? Quên con mẹ tên rồi, vãi luôn địt. Địt mẹ mày đánh vào gót cút. Địt mẹ mày mất tích luôn mà. Đéo thấy địt mẹ tham gia một giải lồn nào luôn. Đấy, quả Benji với cả quả Bumandu là cũng theo Faker từ đấy, xong rồi năm nay qua dẫn dắt DK cút của mẹ luôn. Cút luôn. Thôi tầm này địt mẹ anh già có nhiều cổ phần rồi, địt mẹ lui về làm địt cố vấn đánh được cái lồn. Bình thường. Chúng nó hay kéo tuyển thủ cũ về để làm huấn luyện viên đấy. Huấn luyện viên thật ra là ban pick up ấy, toàn là tự trên với nhau ấy. Huấn luyện viên chỉ đưa ra những cái gợi ý thôi. Là trong trận mày có tự tin đánh này không? Mày có tự tin rồi đấy. Mày không tự tin thì địt mẹ lại kiếm kèo khác cho nó đánh. Cái căn ok nhất mà trong mấy cái stream hay cái đánh thử ấy. Đánh ok nhất là bắt đầu bảo Bích. Cái còn là như gấu mẹ anh nhàn vãi lồn vào mẹ cho lời khuyên, còn lại cơ lựa chọn hết. Còn lại là team tự Bích thôi.
Tại vì đánh được con nào nó phải biết rồi. Như kiểu gam này, gam là thằng Liquid thì đéo phải là do thằng Jin support ở ngoài nó biết là đánh được đúng 2 con bit thôi thì đâu đã được Liquid về đâu. Recognize this medallion? You know what it Còn means. như kiểu Back anh Nguậy off. các thứ ấy, You're thực ra right. thì ông mới đọc được những cái bài mà hay bích thì do luyện They say đầu với hai witches bên. steal young'uns. That's true. What the Emperor promised you freaks? Your own land, like he did the elves once. Get out, all of you. Quả tim We ain't 2006 going vãi nowhere. lồn. And neither are you. They won't back down. 2016 là có quả đúc rồi nhỉ? Có quả đúc Đúc. quả đúc là có quả thì 2016 hay 2017 mà quả đúc ăn cái quả ulti của con đấy ta. 2016 là đúc ăn ăn cái quả ulti của con ATA ấy. Đang cầm Echo thì chuyển này là quả ulti. Time to end this. Vô địch cuộc nhưng mà không thể chạm tay vào khúc cuối tại vì là thua trận đấy. Thì là cũng ấy là nhưng mà lúc đấy bang quốc cũng quỷ. Rồi là bang quốc quỷ rồi. Đúc thì cũng trận được trận cái nhưng mà đánh chắc hơn. It's all right. Còn It's lại over. dừng thì có thế. Leave me be! Get away! Thì tính ra bang giờ địt mẹ chiêu nhỉ, địt mẹ mày về cưới vợ ông And live don't stream ever come back. Vợ sinh. vợ sinh địt mẹ vợ sinh vợ cũng địt mẹ mày mê So bạn, much for not getting địt mẹ involved. mày fan của bạn hơn Come on, fan bạn let's thân. go. Đấy. Lại còn nó cũng ấy là cái duyên cái số ấy chứ. Thằng đẹp dai vãi lồn ra bao nhiêu cúp thì để đéo biết có người yêu hay chưa. After Chưa all, cưới vợ we didn't cái gì start hết. Cái thằng này trông cái người hơi béo tí không đẹp dai lắm tại có vợ xinh vãi rồi. Excuses, Nghỉ excuses. rồi anh em một lần You've Em not ngồi nói chuyện changed tiếng a đấy. bit. Cuốn vãi lùn. Toàn tiêu ăn nó phải thế. how? Đúng. I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you Bao nhiêu đi found ngủ với me, anh nhỉ? but well, you know me. Hey, guys, Patience has đi never ngủ been my strong suit. It's good to see you, Geralt. I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. We can talk here. Some charming orchards nearby. In bloom even, so you almost can't smell the corpses. A tempting proposition. Sadly, I must say no. You see, someone awaits you in Vizima. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys. Or, to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse. I didn't, though I could have. Fine. Guess I'm willing to hear him out. The Emperor of Nilfgaard, Lord of Metina, Ebbing and Gamera, Sovereign of Nazaire and Vicovaro will feel honored, I'm sure. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me. Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember? Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. How's your horse? Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible.
you recently? Knowing you, it was probably filthy. Just the beginning. But then, But then... Yennefer, how'd We they... shall talk of this tomorrow, all right? After the audience. It must suffice. Thinkamere cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère. The what now? In that chair. Catwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. What's wrong with my beard? Always thought it added to my dignity. It does. Yet it also detracts from your elegance. In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. Fine, do your thing. Tilt your head back, please, and sit still. And prepare to answer some questions. General, I am not certain this is the appropriate time. I can't think of a better time. Men turn honest when they feel a blade at their throat. Morvran Vuris, commander of the Alba Division. Before they take you in to see the Emperor, Witcher, there's some information I need you to verify. It's a formality, but one that must be seen to. Sure. Paperwork's gotta be in order. So, Geralt of Rivia. Place of birth unknown. Parents unknown. Age unknown. All insignificant details. Let us proceed to more recent events. The siege of La Valette Castle. The fate of the defending commander, one Arian. Foltest ordered me to clear the path. The boy stood in my way. Cutting down the La Valette heir. This made no impression on you? I suppose it wouldn't. What's some baron to an assassin of kings? Moving on. You then found shelter in charming Flotsam, and from there made your way to Vergen. My question is how?
left Flotsam with Yorvith, commander of a Scoia'tael unit. A slayer of monsters and a slayer of men. You forge interesting alliances. Something tells me my most interesting is yet to come. Go on, next question, before my beard grows back in. We shall shave you again if it does. Very well. The infamous summit at Loch Muin. You were there. And once again meddled in the affairs of the mighty. Not at all. I meddled in a personal affair. Helped Yorvith lift the spell that held Saskia. Yes. And in doing so, gave Radovid a reason to begin his witch hunts. Congratulations. Nilfgaard recently started a war, unprovoked. So do us both a favor and stop moralizing. The gentleman must sit still. I'm almost done. I'm afraid I might find that difficult. Because, from what I know, shortly afterwards you watched a defective megascope blow your friend Sheila de Tanserville to bits. An old acquaintance, more like. Not so close that I felt bad for her, but close enough that I knew she deserved it. He believes he alone knows what is good and what is evil, and that this gives him the right to dispense justice. Your comrade Letho of Gullet described you so. Quite accurate, I'd say. My comrade, your agent. Well, national interest calls on one to forge difficult alliances at times. Alliances with witches included. That an ongoing alliance? What's Letho up to? I had hoped you would answer that question. Ah, so Letho's hiding from you. Must have a good reason. Was there a shift in national interest that might have caused that? I don't know where he is. Wouldn't tell you if I did anyway. Blade or no blade to my throat. I believe that is all. Your signature, please, affirming you stated the whole truth and nothing but the truth on pain of imprisonment or death, etc., etc. Here and here. With these formalities seen to, I would ask the General to leave the room. We shall be choosing the gentleman's attire. An important matter, but one that does not require the General's assistance. Shame. I might have given you some advice. So long, Geralt. Good luck with your audience. Feels more like I'm being readied for a wedding. Were that so, I would have prepared the gentleman a frock, a tailcoat, or possibly a dinner jacket. In point of fact, the gentleman will choose from these garments. Black, black, or black? We do not like garish colors in Nilfgaard. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit. A shame I have no time. Black suits the gentleman. Does the outfit satisfy the gentleman?
A studded doublet and a sword on my back, that's what would satisfy me. But tough, when in Nilfgaard. Yes? It's a saying. So what now? Powder my nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South. I must confirm that he knows how to bow. I'm not some boor. I know how to bow. Please, demonstrate. That, sir, is how you might bow to a whore on a street corner, not to the Emperor of Nilfgaard. Please watch. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Please, this is neither the time nor the place for such antics. The gentleman will watch carefully. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Lacking fluidity and grace. But we've learned to expect less of Nordlings. Come with me. The gentleman will address the Emperor only when asked to, and using the appropriate title. Your Arch-Magnificency? I see the gentleman is in the mood for jests. I fear the Emperor might not share his disposition. Your Majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect. Grimi et art ketzer. Daifen aden in karn eb marvut. Emir var emreis. Bow! Your Imperial Majesty. Arer ep the orde. Welchen Namen? Wat gern favort? I thought you bowed before no man. Didn't want to disappoint the Chamberlain. We're friends. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so... Silence. My daughter Cyrilla, she's returned. And she's in danger. The Wild Hunt pursues her. You will find her and bring her to me. Are you sure? Ciri left. Went far, far away. Do you believe I'd drag you here in the middle of a war to discuss a rumor? I think anyone can be wrong, even an emperor. I had forgotten how insolent you can be. I haven't the time to convince you, nor the desire, in fact. Yennefer will do that after the audience. How many men in your army? 20,000? 30? So why me? You know why. Because she trusts you. She trusts me, yes. So tell me why you're looking for her. Doubt it's about making up for all those lost years. For reasons of state, as always. Enough of this banter. You will agree regardless. If for no other reason than because I shall pay you. More than you customarily receive for a contract. Considerably more. I need information, not motivation. Ciri leaves few tracks.
She'll be hard to find. My corps of spies will help you. Count on them and my army, should the need arise. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished. Mererid! Take him to the sorceress. Follow me, if the gentleman pleases. Please keep close. There are many honorable guests in the palace, whom the gentleman Disgusts. need not bother. Morning, and it's past noon. Calm yourself. What? Do you know who you're talking to, soldier? I'm Herivard II, Prince of Seen as Elander. far as Not only am I made Yeah. to wait here like some nee. supplicant. Raadsliden echt is toen is sauer aan Even nee. catcher. Is Dijkwin aan inkaan het morgen? Prinsen neem machteld. Neem gevoortel en Is maar streken en volbest in kan. Esse kleiti, kin we breine gat, en selfit den gatte. Esse plenten et not makke, en selfit den sigjat heft. Gasper ken Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. Kapten dutkas fikkovar, glen esse plasse. Havandra Yes? Then transcribe. The true authority in Novigrad is not the city council or the merchants' guild, but the Church of the Eternal Fire and the criminal underworld. At times it is difficult to tell the one from the other. They both display a similar ruthlessness and cynicism that... Please wait, Your Excellency. I'm falling behind. You know what? Geralt, that tunic. You look positively smashing. Dying to take it off. I'd consider that a proposition under different circumstances. One I might even take you up on. But we've matters to attend to. Now do you understand why I'm at Emir's court? And seems we're in the same boat now. Ciri, she's really back? No chance he's mistaken? Look, that's more or less what she looks like now. Or so our agents claim. Our little witch has grown into a young lady. How about that? She's grown up? It's been years since you trained together at Kaer Morhen. A great deal has changed. You haven't. Not a bit. I missed those awkward compliments of yours. But let's focus on Ciri, all right? Right. Emir said the Wild Hunt's after her. I'd find that hard to believe before what happened yesterday. How did they track us down? Because of me. You see, I've spent months searching for Ciri, using locating spells, haruspicy, geomancy, anything, really. I knew the Wild Hunt might sense it, perhaps even find me, but I thought I'd tricked them. Well, guess you were wrong. I've sensed them on my trail, hunting me, for some time. If not for you and Emir's soldiers, they'd have gotten what they were after. I can't risk another encounter like that. It's time to put away the magic, turn to more traditional methods. To the best tracker I know. You must find her, Geralt. Before the Wild Hunt does. So where's Ciri been seen exactly? In two places. Velen and Novigrad. The trail in Velen is most promising. You should make that your first stop. Ask for a merchant named Hendrik at the inn at the crossroads. One of the Emperor's agents. He should get in touch with you. That's it? No passwords? Secret handshakes? None. Sorry to spoil your fun. Your boyhood fantasies about the crafts of the trade. All we have in Novigrad are unconformed reports, rumors. But there you will have the help of our mutual acquaintance.
Triss Merigold. Apparently she's got a cozy flat on the main square. Sure she'll be delighted to see me. What about you? What will you do? I shall sail for Skellige. There was a magic explosion there recently, blew half a forest down. I believe this had something to do with Ciri. I'll be in Caer Trold. Join me there once you've learned something. One thing before we go. Why didn't you contact me? Didn't need me? Didn't even want to see me? I didn't want to spoil things. I'd heard you and Triss made a great couple. Yen, I'd lost my memory. Really? That's your excuse? Let's drop it, all right? It's not what you think, or it helped me understand how much I love you. I don't wish to hear it. Any of it. Guess this means we need to split up again. Not my preference, but I understand. Clock's ticking. It is indeed. So why don't I teleport you to Velen, get you there at once? Not gonna happen. I'll go on horseback, as soon as I can get changed. Have it your way? Oh, and you really look quite dashing in black velvet. Think so? Maybe I can have some of my armor lined with it. Good luck, Yen. Same to you. And if you wish to learn what's happened in the world while you and Vesemir roamed the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, I know it's wartime, but try not to be a hero, all right? Just check those leads and come back to me, in one piece. I shall be waiting. Ooh. How might I serve the gentleman? By returning my things. Citrus and cloves. The fragrance will keep the gentleman's robes fresh somewhat longer. Thanks, bunches. The Emperor is not known for his patience. He wants his daughter back safe and sound, as soon as possible. Yeah, mentioned something of the sort. So long. Heard of the Vryhead Brigade? Wow, then I'd fain. Rein wat kan, Wakelm. Geralt and Yennefer were reunited, but something even more important happened in Vizima. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her, at the Emperor's command and Yennefer's behest.
Not your lucky day. Step away. Chaplain's praying, can't you see? Strangers coming! Run for your lives! Whoa! Strangers! Go, quick, now! Kill us and take her all the same. So I'll slaughter her myself, hide her corpse beneath the floorboards. Those bastards won't have her! All right, all right. We'll cover the... Looking for a man. Goes by Hendrik. What do you want with him? Want to talk to him. What about? Give me a bottle of something strong. You gotta go. I'll open the back way for you. Got company. Who is it? Innkeep, vodka. Who's this? Brave warrior, looks like. Got 2 swords, see? Oi, grey boy. What's the point of having 2 swords? Wonder if he keeps an extra prick in his trousers, too. You fucking deaf? Gonna say who you are? Or do I need to loosen your tongue with me knife? How about I buy everybody around? Why would you? Got the coin for it. Simple as that. I don't drink with strangers. We share a round, won't be strangers anymore. Then we go our separate ways. And which way might yours be? On my way to Novigrad. City of whores and whoremongers. Who are you? Oh, aye. And why do you care? Like to know who I'm drinking with. Just like you. We're the Baron's men. And you're in his land. A baron holds these lands? Must be quite a man. Doesn't seem to care a lick about all the Imperials here. More and more arriving, too. Bloody Baron's not some poncy prick son of a rich lord. So no, he's not like to piss his britches at the sight of a black-winged head. This is interesting stuff. Our Baron's Baron, because that's the way we want it. And if that strikes anyone as wrong, well, we encourage them to speak their mind. To your health. And mine. Bottoms up! If you want a rest, come with me. Or the bench you can use. I step in the hut, and there's the bumpkin with what looks like his son.
That's on the pretty side, I think to myself. Thanks for not starting a row with those swine. I don't generally poke my nose in other people's business. Looking to stay the night? No. I'm looking for Hendrik. Man lives in Heatherton. Don't know where that is. Other side of the hill. Looked that away this morning, saw a strange glow. Imperials on the raid, perhaps. But who knows? Anything else you can tell me about Hendrik? Odd fellow. Arrived from who knows where and for no apparent reason. Shacked up with a widow whose husband was stabbed for a scrap of bread. Baron's men don't like strangers. Aye, he stays out of their way. Always seems to know when they're coming. Always manages to disappear. Thanks, Innkeep.